Chào các bạn, sau đây tôi sẽ hướng dẫn các bạn cài đặt dịch vụ DNS trên máy chủ Windows Server 2018 đã nâng miền. Và cách làm như sau. Chúng ta vào Start Admin Tool. Ở đây chúng ta kiểm tra là cái dịch vụ DNS chúng ta chưa có cài đặt, chưa hiển thị ở đây, và chúng ta tiến hành làm như sau. Chúng ta vào Start Admin Tool, Manager, Server Manager. Ở đây các em chọn Role, tiếp tục ta chọn Add Role, bấm Next, ta chọn dịch vụ DNS, bấm Next, bấm Next, bấm Install. Các bạn chú ý là dịch vụ DNS là dịch vụ phân giải địa chỉ IP thành tên miền và ngược lại, phân giải tên miền thành địa chỉ IP và được cài đặt trên cái máy server. Nhiệm vụ của nó sẽ chuyển một cái địa chỉ IP phức tạp thành một cái tên miền dễ nhớ. Ví dụ như là vĩnh.vn. Rồi sau khi cài đặt xong thì chúng ta vào cái Start menu để kiểm tra Admin Tool. Lúc này nó hiển thị cái chữ là DNS, đây là cái dịch vụ chúng ta vừa cài xong. Rồi tiếp theo mình sẽ vào đây, mình sẽ cấu hình nó. Chọn server, chọn lookup, vlook, forward lookup zone. Thì ở đây khi mà mình cài miền nó hiển thị sẵn như thế này. Rồi để chúng ta dễ hiểu, tôi xóa hết cái này, xóa hết mấy cái mẫu tin ở đây. Chúng ta làm lại từ đầu. Bước này là bước cấu hình thôi. Làm lại cái bước cấu hình của cái DNS. Rồi lần tiên ta mở lên thì nó như thế này. Tôi làm lại nha. Admin tool trên nữa thì nó trống trơn như thế này, nó không có gì hết. Còn cái thao tác trước mà trước khi tôi xóa đó, thì DNS nó được khởi tạo sẵn. Đó là mặc định của hệ thống thôi. Khi mà mình cài đặt cái domain controller thì mặc định sẽ tạo một cái mẫu tin ngầm trong đây. Khi mà chúng ta thiết lập DNS, cài đặt DNS vô thì nó tự động nó nhảy cái mẫu tin nó ra. Giờ mình không muốn cái mặc định nó chạy mà mình muốn cái mình tạo. Rồi bắt đầu làm như sau. Click chuột phải, chọn new zone. Mình sẽ tạo một cái tên miền là vĩnh.long.vn và có cái subdomain của nó là www. Rồi chọn là không chọn ha, chúng ta không bấm check gọi chọn cái này, và tôi chọn là primary zone. Ở đây gõ cái tên miền của mình là vĩnh.long.vn. Rồi ta bấm next chưa, tiếp tục bấm next. Rồi ở đây nó có hai lựa chọn, hoặc là chọn là
cho phép tự động cập nhật, hai là không cho phép tự động cập nhật. Ở hai thao tác ta chọn cái tùy chọn ở trên, bấm finish. Rồi tiếp theo ta vào cái revert lookup zone. Rồi ta lên chuột phải chọn new zone, next, check bỏ chọn ở đây, bấm next. Ở đây nó có hai tùy chọn, ta đang thao tác trên IPv4 nên ta chọn là IPv4 revert lookup zone. Ta gõ phần network ID của cái máy server. Ở đây mình chỉ có 3 số 10. Bấm next. Rồi ta tiếp tục bấm next. Rồi ta chọn phía bên trên là tự động cập nhật ở hai thao tác revert và cái forward. Rồi tiếp tục ta vào cái forward lookup zone, nhấp double click vào cái chỗ viễn lâm.vn một cái mục đó, thì mình sẽ tạo một cái click chuột phải tạo mới một cái new host, đặt tên đó là www và địa chỉ là địa chỉ của máy server 10.10.10.200. Bấm vào nút create associate pointer record. Khi mà ta check vào đây ta bấm add host thì mặt trên bên cái revert lookup zone nó cũng xuất hiện một cái mẫu tin, mẫu tin. Rồi chúng ta vào đây ta kiểm tra. Đây, mẫu tin nó vừa tạo, tự động tạo thôi. Rồi ta tạo tiếp một cái lên forward lookup zone, ta tạo mới một cái alias name. Để chọn là dc viễn dc. Đây là cái subdomain của cái tên miền này. Ta browse tới là viễn lâm .vn. Như vậy thì khi mà người dùng gõ dc hoặc là www đều vô tên miền là www viễn lâm.vn. Rồi bên đây ta cập nhật lại. Rồi nó không tự động cập nhật. Mình chọn new alias. Tên của mình vẫn là dc. Mình browse tới cái forward. Mình chọn cái dc. Thì ra mình chọn hai cái đều được, giống nhau hết. Rồi khi chúng ta làm xong chúng ta reset nó lại, để chọn cái server để reset lại cho nó thống nhất. Rồi lúc này ta chọn cái server, ta chọn action, chọn flow ns lookup, flow ns lookup. Rồi lúc này thì nó chạy được như thế này thì ngon lành. Ta gọi tiếp là pin dc viễn long .vn.
mà nó chạy được như thế này chứng tỏ là cái server của ta là thiết lập cấu hình DNS đã thành công. Rồi ta tiếp tục lên cái chương trình kiểm tra DNS phía client. Còn start run gõ ns là UO KUP ns lookup bấm OK. Rồi nó chạy như thế này thì trên xác chúng ta vào trong kia chúng ta cấu hình lại. Nó chạy y như là cái mà mình chạy hồi nãy vậy đó. Để chọn server, chọn action, để chọn property. Action. Long action property. Rồi name server. Rồi ở đây nó chưa nhận cái địa chỉ IP chúng ta edit nè. Resort. Rồi như vậy thì chúng ta xóa cái mẫu tin này đi, còn này thôi. Rồi tương tự như vậy chúng ta vào cái report, chọn này, bấm action property và name server, nó tự động nó nhận. Rồi ta kiểm tra coi là cái nó chạy được chỗ này. Rồi ngon lành. Ra chương trình kiểm tra phía client coi nó có chạy được cái DNS của mình không. Run start run gõ nở lookup. Rồi như vậy thì về cơ bản thì nó đã chạy được, rồi đó, bởi vì lúc này mình chưa có cài dịch vụ web nên chưa tự động chạy. Ở đây ta tiếp tục bên cái lệnh là pin www chấm pinlong .vn và nó chạy được như thế này là tốt. Ta tiếp tục pin cái PC nữa, pc chấm pinlong .vn. Ồ, quá tốt. Như vậy thì cái chúng ta vừa thiết lập, cài đặt và cấu hình cái dịch vụ DNS trên máy Windows Server 2008. Chúng ta đã kiểm tra được trên máy server. Bước tiếp theo mình sẽ đi về phía, mình sẽ xuống cái máy mà phía client, đấu mạng trực tiếp với cái máy server ở đây. Mình kiểm tra coi là cái DNS này nó có chạy được ở dưới hay không. Rồi đây là cái máy trạm XP. Mình sẽ lên cái máy này, mình kiểm tra coi là nó có nhận được DNS từ cái máy server hay không. Thì đương nhiên thì mình muốn kiểm tra được điều này thì mình phải kiểm tra được đó là cái máy trạm và cái máy server này nó có chung một hệ thống mạng hay không, là nó có liên lạc được hay không đó. Chúng ta vào đây để kiểm tra ha. Chúng ta vào kiểm tra coi cái card mạng giữa hai cái máy này nó như thế nào, nó có khả năng liên lạc được hay không. Rồi ở đây ta chọn lại chính là cái card mạng Bridge Adapter.
chúng ta đợi cho nó nhận. Rồi nó đã nhận xong, chúng ta vào đây ta kiểm tra cái địa chỉ IP của cái máy trạm coi như thế nào. Rồi như vậy thì nó về cơ bản nó đã cùng lớp mạng với cái máy server, nó chỉ khác số máy ở đây thôi. Và đương nhiên chúng ta nhớ là cái địa chỉ của cái máy trạm, phần DNS của nó là phải là trùng với địa chỉ của cái máy DNS. Rồi mình sẽ tiến hành mình kiểm tra coi là cái máy của mình này nó có liên lạc được cái máy server hay không. Chúng ta vào cmd để gọi là tìm đến cái máy server 10.10.10.200. Rồi hiện tại thì tạm thời nó chưa liên lạc được. Ta lên máy server ta kiểm tra coi là nó gặp vấn đề gì. Rồi lên máy server ta vào kiểm tra cái card mạng nó có cùng với card mạng nó có cùng cùng với cái máy trạm hay không. Rồi đúng là nó chưa có trỏ cùng, ta chọn RIP adapter. Rồi nó đã nhận. Rồi cái này chúng ta pin từ pin sang cái máy trạm để coi. Pin 110.10.10.100. Tôi đang đứng ở máy server bên đến cái máy trạm, coi là nó có liên lạc với máy trạm hay không. Nó khác hơn là kiểm tra coi máy server và máy trạm nó có cùng hệ thống mạng hay không. Rồi chúng ta kiểm tra thế này thì không thấy được gì, chúng ta thoát ra ngoài và trình cho C. CMD pin với cái máy trạm 10.10.10.100. Rồi nó đã thấy, đã liên lạc được rồi. Tiếp tục chúng ta sang cái máy trạm để kiểm tra coi là mình thấy cái máy server chưa. Rồi ok, quá tốt. Rồi bước tiếp theo của mình là mình sẽ làm gì đây? Mình sẽ kiểm tra máy trạm nó có nhận được cái địa chỉ, nhận được cái cấu hình DNS mà mình vừa làm trên server hay không. Ta gõ lệnh DNS lookup trên máy trạm. Rồi nó đã nhận được rồi. Ta tiếp tục ping cái địa chỉ này, ping pc chấm ping long chấm vn. Quá tốt, quá tốt. Như vậy thì chúng ta vừa thiết lập xong, chúng ta vừa kiểm tra xong trên cái máy trạm là nó đã nhận được cái cấu hình thiết lập trên máy server, cấu hình DNS. Thì cái video này tôi vừa hoàn thành cái cấu hình cài đặt và cấu hình kiểm tra cái dịch vụ DNS được thiết lập trên cái máy video server.